chị sẽ giới thiệu cho các em những chú heo sẽ ăn xà lam nhé các em. Và bây giờ chúng ta cùng đến với chị sẽ giới thiệu với các em những chú heo đây. Vâng, chú heo màu gì các em? Chú heo màu hồng nè. Màu hồng là tượng trưng cho những em bé dễ thương bé gái đó các em. Và tiếp theo, chú heo thứ hai đi ra là chú heo màu vàng. Chú heo tiếp theo là chú heo màu vàng nghệ. Đây là màu vàng chanh, đây là màu vàng nghệ đó các em. Và tiếp theo cũng là chú heo màu xanh lá cây. Phải màu xanh lá cây không các em? Và tiếp theo là một màu xanh dương là Goretama. Wow, chắc là chú này là làm chùm ở đây rồi đó các em. Vì ở đây là 4 chú heo, còn một mình ở đây lạc lõng đây nè các em. Và bây giờ chị sẽ cho những chú heo này sẽ ăn xà lam nha các em. Ở đây là màu hồng xà lam. Chị sẽ đổ ra tay cho. Đây, chị sẽ đổ ra tay nha các em. Đổ ra tay. Cái này nó không có dính tay. Cái này nó rất là dễ thương lắm các em. Các em lăn qua, các em lăn lại, các em lăn qua, lăn lại, lăn qua, lăn lại. Nó không hề dính tay nha các em. Quá đã không các em? Nó mềm. Và bây giờ chị sẽ dẹp bớt cái này để cho mình thấy rộng rãi ở lần trước hơn. Bây giờ chúng ta sẽ cho những chú heo ăn. Đây là màu hồng thì chúng ta sẽ lấy màu xanh để chú heo ăn. Chú heo ăn sẽ màu thì chúng ta sẽ dễ phân biệt hơn các em ha. Và em nào chưa có đăng ký thì chúng ta hãy đăng ký để theo dõi hàng ngày kênh của Kenny TV. Các em nhớ bấm share và like vào nhé các em. Các em nhớ theo dõi mọi ngày nha. Bây giờ chúng ta sẽ cho chú heo ăn nè. Wow. Chú heo ăn nhanh quá. Chắc chú heo này đói bụng rồi đó. Chú heo ăn ngon lành. Bây giờ chúng ta gỡ nào ra cho chú heo ăn. Chú heo ăn mất tiêu rồi các em. Động. Thấy giống cái lưỡi không các em? Giống chú heo đang lè cái lưỡi ra không các em? Ghê quá. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp theo cho chú heo tiếp theo ăn nha các em. Giờ chúng ta sẽ cho chú heo ăn màu vàng chanh đi. Màu vàng chanh đi. Chú heo màu hồng sẽ ăn nha. Wow. Wow. Ăn hết rồi. Chú heo này ăn hết rồi. Các bạn thấy gì không? Mình đói bụng quá cho nên mình ăn rất là nhanh. 2 chú heo ăn rồi đó các bé ơi. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp theo là cho chú heo màu vàng ăn nữa nha các em. Chú heo màu vàng thì sẽ ăn màu đỏ đi ha. Đó. Em thấy không? Nó vui. Nó không có dính vào tay của các em đâu. Giờ chúng ta sẽ cho chú heo ăn. Trời ơi, sao chú heo này ăn nhanh dữ vậy? Ghê quá. 3 chú heo đã ăn rồi. 3 chú heo đã ăn xong rồi. Và bây giờ tiếp theo đây là một cái chú heo. Đây là 3 màu chị trộn vô đó các em. Chị trộn chung vô 3 màu đó các em. Bây giờ chú heo màu ăn nè. Chú heo này ăn chắc cái bụng bể quá quá là nhiều đó các em. Nếu em nào chưa bấm đăng ký, các em hãy nhớ bấm đăng ký để theo dõi mỗi ngày nhé các em. Wow. Sao ăn nhả ra hoài vậy chú heo? Chú heo này là ăn no lắm rồi nè. Chú heo này quá no luôn các em. Còn miếng nữa ăn không? Miếng nữa ăn. Cho chú heo ăn. Đó. Bịch cuối cùng là màu tím. Bây giờ mình sẽ ăn nha các bạn. Mình đói bụng quá rồi Mình sẽ ăn. Mình đói bụng quá Mình đói bụng lắm rồi. Mình đói bụng rồi. Mình ăn một lần hết luôn các bạn. Tên.
Mình ăn hết rồi, mình ăn mình nhả rồi các bạn ơi. Bây giờ những chú heo này đã ăn xong rồi thì clip của chúng ta đến đây đã kết thúc rồi. Các em hãy nhớ bấm share và like vào nha các em. Các em có thích không ạ? Các em thích nhớ bấm vào nha, và nhớ bấm đăng ký. Tập sau chị sẽ... Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn nhớ hãy bấm đăng ký bé Nana để theo dõi những clip hay và hấp dẫn. Các bạn nhớ hãy chia sẻ cho nhiều người cùng xem nhé. Chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.